Bắc Cạn là tỉnh miền núi, vùng cao, nơi cư trú của 7 dân tộc anh em Tày, Dao, Kinh, Nùng, Mông, Hoa và Sán Chay. Trong đó dân tộc Tày có số lượng đông nhất, chiếm khoảng 55% dân số. Dân tộc Nùng đứng ở vị trí thứ tư, chiếm khoảng 10% dân số toàn tỉnh. Địa danh Bắc Cạn từ lâu đã được cả nước biết đến thông qua những di tích danh thắng tiêu biểu như Hồ Ba Bể, một trong 20 hồ nước ngọt tự nhiên trên thế giới được UNESCO khuyến cáo cần bảo vệ nghiêm ngặt, được Hiệp hội Di sản ASEAN xếp vào danh mục vườn di sản ASEAN. Khu di tích ATK, Chợ Đồn, di tích lịch sử Nà Tu, Phủ Thông, Bèo Giàng, những địa danh đã đi vào trang sử cách mạng hào hùng của dân tộc qua hai cuộc kháng chiến. Mảnh đất con người Bắc Cạn còn được biết đến thông qua một kho tàng di sản văn hóa hết sức đồ sộ, phong phú của các dân tộc. Trong đó, với người Tày Nùng thì di sản văn hóa hát then, đàn tính là một trong những di sản âm nhạc dân gian hết sức tiêu biểu, hàm chứa nhiều giá trị trên nhiều phương diện của đời sống sinh hoạt văn hóa truyền thống. Nhân kỷ niệm 60 năm giải phóng Bắc Cạn, 24 tháng 8 năm 1949, 24 tháng 8 năm 2009, tỉnh Bắc Cạn được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch giao trách nhiệm tổ chức đăng cai liên hoan nghệ thuật hát then đàn tính toàn quốc lần thứ 3. Liên hoan đã đón 342 nghệ nhân, diễn viên của 11 tỉnh Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, Tuyên Quang, Hà Giang, Thái Nguyên, Bắc Giang, Sơn La, Lai Châu, Lào Cai và thành phố Hồ Chí Minh. Các nghệ nhân, diễn viên đã tham gia trình diễn 62 tiết mục thuộc nhiều loại hình như then cổ, múa trong then, then cải biên và nâng cao. Trong đó, đáng chú ý nhất tại liên hoan nghệ thuật hát then đàn tính lần này là số lượng các tiết mục trình diễn các trích đoạn then cổ khá nhiều. Tổng cộng có tới 32 tiết mục của các nghệ nhân, diễn viên. Điều đó giúp đánh giá được phần nào sức sống lâu bền của loại hình âm nhạc dân gian này trong đời sống cộng đồng, dân tộc. Nhằm đáp ứng nguyện vọng của đông đảo khán thính giả trong và ngoài tỉnh, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bắc Cạn đã tuyển chọn và giới thiệu một số tiết mục then cổ đặc sắc do các nghệ nhân, diễn viên đã tham gia trình diễn tại liên hoan. Xin trân trọng kính mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức. Tường đắm nằm nằm phi
hồi đi chấp nạp nhà mày ốc lạc tinh lặng tưởng kinh lênh phây loạn tưởng kinh khang phây mày tưởng dơ nhăn cao cả mà dơ nhăn cao tung tưởng dơ tình đuổi đáp mì lao tương dơ trà khâm cao bị giàn chất bắc ca đuổi cai thả hạ bắc thang cai buồn khẩn mưa thần bạn khóa khẩn mưa làm bạn nam chừng thúc lá binh luồng cao ca chừng thúc lá binh mà cao công thờ lẽ tàu lông rằng ngươi quần ngó lẽ bơi bơi bình đoan quần ngó dù tình trang phân à nhồn quần ngó qua tua bà lấp lấp quần ngó qua tu quần lặng lầy phần phây lăng bồ án phần phây con bồ chắc đi lại vàng tiền cơ quân cũng kèo mưa nửa la la quân ta kèo mưa nà bấn phân tham thích phùng nàng nhì thì thích phùng nàng khăm mà nhập lâm cầu đàn nhập tương trang lộ nở nhập khẩu á cương binh á luồng cao ca nhập khẩu á cương binh mà cao công cương ngô mi luồng lồng mi giam mi việc cương cai á quản mi lao cương ngô hào ngân khảo tờ nằm mò ngài mi nán cầm đăng quay cuống mỏ ngân khen đầy thi tướng nằm mò phật thong đường đi lao cường ngó mi cao công hầu đây khất cơ này bay lăng bồ hoa khất cơ này bữa na à khất cơ này bay lăng bồ hoa khất cơ này mưa là ở an chương dòng theo đi quan tao bay á chương hòa theo xuống cặp tần vàng lứa điêu lau đi non chặt tròn hẹn tí non coi đi mưa và mưa vàng gió coi đi mưa vừa mưa vừa hái hoa mùa xuân coi kính chọc này mưa quắt pha lùng đi đường hương hoa cứng hương bồn cầu phúc nhất là cầu áo sông cầu đi thang thọ mưa cầu bình an vạn đại tham mưa cầu sông kẻ thiên đi xuân mưa lúa non trường đi hoa mưa lúa à trường ra giọt mưa thân sông kèn đi hoa xuân thân à kèn ra giọt từ bực mỹ hướng hoa hòm đi toa dọc châu cầm mà giót và dọc đi tung các nàng áo ước lùng đạo lãng nàng thờ đẩy giót và dọc đi tung thế khá cuốn thần tỏ kẻ nàng thờ đẩy gió quê hòm đi hoàn dù thế
đẩy của quan nà đi nhà nàng thờ đẩy nhau nhà hôm đi quan dù thế khá bình an cũng ca nàng thờ đẩy nhớ ba đi tu dù đơn ý vô định phòng đi lưu mẹ nhìn lá tới đường chẳng mang đâu là khó hơn sau đường đi tàn nàng thờ đẩy rớt làng đành đi lung quỳnh văn khá ra phương con bầu đi ăn thấy chân xá quân thân tàn tơi nàng thờ đẩy rớt hai quỳ đi xuân thế chẳng là vô mi lục đó liên thân nàng thờ đẩy gió khỏi thu đi đường tình thế cả than thương có kẻ nàng thờ đẩy gió đi đâu đi xa mùa cài cả thương nhiên hơn bao văn tình đồng tu tớ đó đi kinh nàng thờ đẩy gốc kim là khó do cưng thắng xuân họ bầu đi đò cưng văn nghĩ thương từ biệt lá bầu gà cũng là các má thong đi cân nàng thờ đẩy gốc lùng mãi cũng thình thề thắng búa tương nhân đi duyên kim thon khá đứa bùn các thứ mùa đông khá mà lẽ qua mùa đi xuân mở mình gió chẳng phóng khao thờ ở kinh một mèn rũ tía đi có đi to thần khá này đang đi buồn thần tông này tổ má mà mưa con phải đi thân luống mưa lắng khoai đi lên eo bát mà lâu hoàng ngã can cờ lâu trắng. Tam thiên tông càng chức khẩn tăng lên tăng là lạ tam thiên tiên càng chức khẩn tăng mà thân ở bên tam thiên chuông càng chức khẩn tăng lên tăng lấy thầy cơ quan bên gần lăng lăng tướng mà cơ quan bên gần ngã tướng bình cam lòng tương đình mạ đườn thông cam lòng quyền đình quân đườn vàng thay thay óc thương đảng thiên quân cam lòng đồng phương tính cơ hương hồn hạ ô tây phương tính cơ đạo chính lòng bắc phương tính cơ khao lang bó vò tính đòn lòng tổn cho phòng ba tiền tông các ma là đi khai tiền quân khẩn ngựa khai mê đà tiền quân khẩn tống na mẹ ngoan mẹ ngoan cú phá cả liên khàn phôi khỏi thai vườn sạm ban trá bị nọng thai vườn hạ lam nàng vườn trên phét hoang trăng lống nằm hân đà vườn thi hà hoàng trăng cùng cha hân hoàng nam lòng chàng thận vang bàn xưa động nhàng vừa bạn con động nhàng phê tiền mà đeo quan động nhàng phê tiền buông đeo chùa mà chùa đang khẩn khai thân vân ruộng tiền đang khẩn cùng khẩn ngân rượt rượt nam lòng mà chùa tiền khẩn khai na luồng ruộng tiền khẩn ngựa không ná cài nà cài làm tông quân tống nà luồng nặng đám tròn
mà chùa khẩn thân thì cõi đồng ruộng tiền khẩn thân cùng cõi đỏ. Mơ cờ thêm mở lòng bây không xác lệnh trường vàng không sao mà làm lòng khai tổng khai nhục quần ư không tốt không lan nhục mà làm lòng phục vụ tạp thả móc điên nở thần cai đồng tên nam châm thiền lọt làm lòng lò thân phú đắm cùng lò thân cùng đắm chú cùng lòng chan đắm chú chùa đồng làm lòng chan đắm ông chúa đỏ làm lòng khát chúa lòng đón bình ơ làm lòng phát biển thiền đón mà làm lòng đồng biến mạ hụ ủng khắp lòng đồng biến quân hụ hạ mê quan bố ngân ngỡ bên hừng lượn chùa tế phân hướng lượn quan nam phân xa làm lòng tình mưa các đám phu đám già đám ông ba chữa tròi đa tiên mọi cần đang nọn xa màn nậu mọi cần đang nọn cấu ba nửa chè đàn sát chàn vui vẻ mười đài bời lũa phết khấn pha khôn ngoan thác màn và khấn sao đồ nằm lòng chỗ đao đào vừ đồ nước lòng chỗ sư đáo nà cầm đây cần coi óc dùng chả sửa sang lùng bường xạ ta bướng bồn cầm lòng phai phai óc chú ý mà ai chính cần lông trọng tai mà nặng xếp giờ kén giờ nhạc phát giờ kén giờ yên kén thân giờ ngoạt tiền thiên đức kén thân giờ ngũ phúc lâm mờ một tình cần chiết đèn thêm chiết hương tinh tố tình quan viên quý họ thành thờ khỏi cho âu lục cười lục lùa ọc mà bài cắp tình khóc thuần họ hàng làm gì chiết đèn thêm chiết hương kính tố mời đàm lòng chọn tám mì trà mời đàm lòng chọn ba mì lẩu nếu mà cây thành sáng tìm cưới mời đàm lòng mà trời đỡ đấy thè lục cười lục lùa bãi cam che ở duyên nam lòng thè lục cười lục lùa bãi tạ khâu ở thần nam cân coi lòng mà cùng cửa song bước cùng mưa mệt lời vượng an khang cùng mưa lục khư lan cuộn tời cùng mưa mệt chín cuối thuần nở cằn phùa đa mía bố giang chẳng trừ cùng mưa mệt chính nữ sinh nam trình lục lan đặng tứ thị phù gia mong chén nặng lục lán tài ta mốc phùng bàn bằng giòn cùng mưa mệt du tu thế bình ở an lục hương du trương gian mát mẻ cùng mưa mệt du kẻ xiên ở pì cùng mưa mệt tu di tích đứng mi phúc ta chậm đứng đây ở hơn cùng mắt lăng cùng lì chi lăng mọn cùng đây cùng lùng đã cuốn mỏi ở rườn lục hương thôn mỏi than mai mai mên khứng khắc đây ở lèng mai mai mên khứng kèng đây mạnh người cùng nam tăng bên cây tử cài mù mà cá mó vai từ làng bên cây đây tìm cài mó vai đây tìm làng nam mòn chăn mi ba tầng này ở quyền cương sơ chăn mi quyền tầng này bao đắm cần còi màn thít lông già đắm cần còi màn ba đồng hôm nam lòng cần nắm hâm tu thì còi non đắm cần trón tu mòn còi du ngàm lòng mãi mãi đáy hầu ông ngàm lòng có cùng ngân hữu hạ.
Thank you.
Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nàng áo xanh có suối Đại Vàng. Dâu ta xưa vẫn còn đây. Em từng mơ làm cô giáo nhỏ, chờ chữ về với bạn, thắp sáng ngọn sau kia. Sáng khắp núi rừng, rồi mùa xuân đến hôi lồng tầm, xà tím reo sang thơm ao tràng. Nghe tiếng cây đàn tính reo tâm, trong trái tim mình cất tiếng hát. Đàn then tinh tinh tăng ngân vang núi rừng, đàn người ca quê hương bắc giang. Em ước mơ rồi em khát khao, em khát khao rồi em ước mơ, cánh hoa ban trong vùng cao. Làm văn câu, cô gái thầy bán ho. Đôi chân em đã qua ngàn suối, thức tròn cùng sao ướt đêm mưa rừng. Bao gian nan đã vượt qua. Nghe truyền tin rằng văn công về, bàn giết lợn đón đợi như đón mừng người thân. Khắp núi rừng, rồi bán xa vang lên từng mừng. Ngồi vòng quanh lắng nghe cùng đàn. Ôi cái văn công mình xinh xinh quá. Ôi cái văn công mình hát khe hoa. Tinh tinh tang ba dây đàn then, tinh tinh tang ngân vang núi rừng, đàn ngợi ca quê hương bóng càn. Xuôi lắng nghe rừng cùng lắng nghe, núi lắng nghe dòng sông lắng nghe, lời ca thắm tang bạn em. Thức tròn cùng sóng lướt đêm mưa rừng. Bao gian nan đã vượt qua. Nghe truyền tin rằng văn công về, bàn giết lợn đón đợi như đón mừng người thân. Khắp núi rừng, rồi bán xa tăng lên từng bừng. Ngồi vòng quanh lắng nghe cùng đàn. Ôi cái văn công mình xinh xinh quá. Ôi cái văn công mình hát khe hoa. Tinh tinh tang ba dây đàn then, tinh tinh tang ngân vang núi rừng, đàn ngợi ca quê hương bắc cạn. Xuôi lắng nghe rừng cùng lắng nghe, núi lắng nghe dòng sông lắng nghe, lời ca thắm sang bạn em. Nhịp nhàng như tiên mùa xuôi ơi thôi.
Thuyền độc mộc em qua bi gái ơi à ơi, cách đi còn như mãi đò đưa, mặt hồ in xanh thắm áo trắng. Ngày xưa hòn đá hoa trồng, lòng lưu luyến bước chân xuống thuyền đã ơi ơi, anh nhớ để nụ cười rơi lắng xuống thềm. Hòn xa mà ai sống mới xuống, chim én gọi mùa xuân lại đến, thuyền én về lọt bến tiên xa, chốn ấy chốn nào qua trái gai, còn bay đi bay lại sao ơi duyên. Chốn hẹn anh em tung còn lung liêng bầu sắc em lôi còn sẽ chẳng ngã đường tơ. Nắng chiều dần lan xa tiên thu con đã ơi ơi, hẹn mùa sau xuân tới lại về, thơm bướm lượn hồ ba bể cay cháy tim bạn nghĩa ngày xuân. Thank you.
Ta đo
mà đến khám thì thất tu mà mang đến cưới. Mẹ đàn à mấy độc phần và mẹ qua nga mẹ con văn con. Mẹ đàn à thiếu xa mẹ qua đang thiếu chân. Thiếu chân con à thiếu xa không tắt. Ta đàn bò cứ đàn vẫn đi tắt quang bò hử quang vẫn thút. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.